Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ quay một cái video. Đó chính là về chủ đề giống như là mình sẽ chơi một cái Sam như thế này. Nó tơi quá à, làm may các bạn ơi. Lần đầu tiên trong đời được chơi cái Sam may. Nó tơi quá à. Đảo à. Cái vị của con. Nó tơi ơi là tơi luôn á. Mình mới đi gì? Không biết là đi đám cưới là không. Đi cũng không có đồ gì mặc. Này nhớ đi được. Mình mới vừa về, đi chơi về. Cho nên mình cái gì ta? Mình không thay đồ luôn. Mình nè, các bạn nói đây, lúc đầu là mình áo gì ở trong á rồi mặc lúc đầu á là mình á cái gì ta, đi lại chỗ kia mua Sam. Ủa đi lại chỗ kia mua đồ mới chứ mua đồ mà tự nhiên á tính quay luôn rồi tự nhiên bấm nút dừng, bỏ vô trong máy giặt nữa con. nút dừng video cái tắt điện thoại, tính chỗ nào đẹp á thì quay cho các bạn coi. Tới chỗ Sam á, tới cái chỗ Sam á mở ra, mình quên cái điện thoại, cái gì ta, cái chỗ Sam này nè, mà mở cái điện thoại lên rồi mới biết nè. Ôi đã quá các bạn ơi, lần đầu tiên trong đời chơi Sam may mà nó hơi ẩm. Mình tưởng Sam may á là nó đặc ơi là đặc luôn, nó đặc lắm á. Mình tính mua hũ kia nữa nhưng mà ở đây không có chai kích hoạt chất làm đâm gì đó, không có borat, rồi không có dung dịch gum miệng thì sao mà làm được. Cái hũ Sam kia nó chảy. Mua cái này nhanh chạy. Đảo à. Mua cái này nè. Mua cái này thì cái gì mà con xài qua rồi mà con ghét. Wow, tới quá làm giống như chị Bi bắp. Tụi Bi ra, vô đi ra. Mới nào rồi đó. Cái này đâu có dơ đâu. Không, nó không có chảy xuống các bạn ơi. Nó không có chảy xuống. Vậy là cái này khác rồi đúng không các bạn? Cái này khác của chị Bim Bắp Bắp. Của chị Bim Bắp Bắp thì nó dẻo rồi, nó không có. Vậy là đã thành Sam chưa? Câu quen thuộc thường ngày của chị Bim Bắp Bắp. Mà các bạn, cái này là Sam may đúng không? Mà nó tơi vậy là nó tơi gì hành Sam may chưa? Đó, nó tơi vậy đó là hành Sam may chưa? Cái này chơi không có được lắm, không có riết kỳ. Chạm xuống như vậy á, thì nó hơi đã nè các bạn, nó có trang trí nữa nè. Nó tơi nhìn đã cực
kỳ. Tự nhiên con Không biết chơi sao. Nó đưa ra đường gặp con nhỏ là có mẹ mày. 3 đứa con. 2 đứa đi, đứa vợ, đứa ẩm. À quên nói với các bạn cái điều, nếu mà ai muốn mình kể chuyện ma vào thứ bảy hàng tuần mà câu chuyện ma cũng hơi có thiệt chí, thì comment cho mình biết nha. Nếu bạn nào mà muốn mình kể chuyện ma vào cuối 7 hàng tuần thì hãy comment bên dưới nha. Comment nha. Mua quán 5.000 hay gì? Mua ở chỗ Chum Tan đó. Bỏ hơi ra. Đi xe. Tới giờ mình chưa biết làm cái bông hoa bằng sa mây nữa các bạn. Còn lúa lắm. Mình thường làm là gì nè. Cái xong thấy chị Bim Bim Bắp Bắp á, làm gì nè. Đây. Ý. Mình giống bu rồi, mình giống bu mà lúc mà chưa có Ý trời ạ. chưa có cái hành. phèn này lâu lắm rồi nè. Biết chưa nè. À, mình biết làm rồi. Cái phèn này dễ thương mà. Nè, ăn đi ngay. Để Phan. Sao lại về tới quần áo nữa đó. Các bạn ơi, các bạn nào mà đang ở trong nào ta, bạn nào mà đăng ký kênh của mình á mà là sống ở Hàn Quốc á thì chỉ cho mình mua tiết nhân tạo với dung dịch gom miệng hoặc là borat á cho mình biết với. Mình không biết cái chỗ đó ở đâu thôi, hồ nữa. Nếu mà các bạn chỉ cho mình thì mình cảm ơn các bạn nhiều luôn á. Rồi làm gì nữa giờ? Để mình nếu quay ở đây luôn á thì nó không có được, cho nên mình sẽ cắt ra. Ôi gớt. Bây giờ mình sẽ kéo ra. Đây là bữa nếu mà mình mua Sam kia được rồi á, mình sẽ chỉ cho các bạn làm một cái video á, giống như á là cái bộ slam này phải không, nó chảy dính tay khắp luôn. Mình sẽ chỉ cho các bạn một cách để làm sao hồi phục mà không cần dùng chất làm đông hoặc chất dung dịch gì hết, chỉ cần một loại. Cái nào cái stem mây này nè, nó gì mà làm bông hoa không được. Nó làm bông hoa không được. Nếu mà mình nãy phải chi mua cái gì, cái slam nữa được rồi, mua 2 hũ slam là được rồi. Là chỉ cho các bạn làm đơn coi trời ơi, tức quá. Chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn lần sau. Nếu thấy video này hay hãy cho một like
hãy cho một like và nhớ bình luận phía dưới nha. Nếu mà các bạn nào á, muốn mình kể chuyện ma vào thứ bảy hàng tuần thì hãy comment cho mình biết là chịu hay là không. Và sao nữa ta, thôi mà nếu các bạn nào chịu mình làm kể chuyện ma vào thứ bảy hàng tuần á thì hãy comment ở bên dưới và nhớ đăng ký kênh của mình nha, để mỗi ngày nhận được video mới nhất của mình. Bye bye.